6 năm trước ta bị ngươi hạ thuốc, hủy hoại thân thể giao cho một người bình thường. Đây trở thành nỗi nhục lớn nhất trong đời ta. Hôm nay ta nhất định phải tính sổ một lượt. Vạn tướng quân, kiếm này thật sự làm nô gia sợ phát khiếp rồi. Lấy mạng ngươi, ta liền có tư cách bước vào thiên bảng, rửa sạch hoàn toàn nỗi nhục của những năm qua. Châu chấu đá xe, không biết tự lượng sức mình. Lão già không biết xấu hổ, dám có ý đồ với mẹ. Phạt ngươi cả đời, không ăn được khoai tây. Con bé này là ngươi mang đến sao? Ăn nói không kiêng nể như vậy, chán sống rồi sao? Con gái của ta thế nào, không đến lượt ngươi quản. Ngươi chính là cái tên chồng ốm yếu đó của Vạn Vân đúng không? Nói cho cùng, ngươi còn phải cảm ơn ta. Năm đó nếu không phải ta hạ mị dược cho cô ta, một người bình thường như ngươi còn muốn cưới một nữ võ thần sao? Vậy ngươi muốn ta cảm ơn ngươi thế nào đây? Đương nhiên là lấy mạng ra mà tạ ơn. Bà đừng sợ. Tiểu địa qua, đừng. Đừng lấy mạng người. Thiếu niên chí tôn, sao có thể như vậy? Lại đây. Ai cho con nghịch ngợm như vậy? Ba, mẹ không sao chứ ba? Mẹ không sao, mẹ sẽ sớm tỉnh lại thôi. Đây là mẹ sao? Mẹ và con trông giống nhau quá. Con bé ngốc, là con trông giống mẹ. Điện chủ thần điện Long Tỉnh đến muộn, xin sư phụ trách phạt. Long Tỉnh, điện chủ thần điện Long Quốc. Long Tỉnh tỷ tỷ đến rồi. Tiểu sư muội, chúc mừng muội đã lấy mạng Bắc vực Diêm Quân. Chiến tích như vậy đủ để được liệt vào thiên bảng của thần điện ta. Long Tỉnh tỷ tỷ, thiên bảng là gì vậy? Có ngon hơn khoai lang không? Tiểu sư muội, thiên bảng này là do thần điện tạo ra, dựa theo thực lực xếp hạng các cao thủ trong thiên hạ. Rất nhiều cao thủ danh cả đời, ngay cả cuối thiên bảng cũng khó mà chạm tới. 6 năm trước, tu vi của ta bị võ đạo chí cao của Tam vực đổi lấy cái giá bằng sinh mệnh, liên thủ phong ấn. Trước khi ta khôi phục, thân phận của tiểu địa qua vẫn phải ẩn giấu. Truyền xuống, Vạn Vân lấy mạng Bắc vực Diêm Quân có công, mở thiên bảng cho cô ấy, vào vị trí cuối cùng của thiên bảng. Nhưng mà thực lực của sư mẫu này lại cướp công lao của con gái mình. Cũng không tính là cướp đâu nhỉ. Vân Nhi, Vân Nhi ơi, Vân Nhi, Vân Nhi ơi, cô không sao chứ? Đại nhân, chúng tôi vừa đến đã phát hiện thi thể của Bắc vực Diêm Quân. Không ngờ đại nhân thật sự đã lấy mạng thành công Bắc vực Diêm Quân. Bắc vực Diêm Quân sao? Ta lấy mạng. Chúc mừng cô nhé Vân Nhi. Thẩm Lam Sơn, chiến thần Thẩm Gia Long Quốc. Ta đã thông báo cho chú của ta, ông ấy là cung phụng của thần điện. Ông ấy nói với ta, thần điện đã cho phép cô gia nhập thiên bảng. Đại nhân, đây thật sự là một tin vui lớn. Thần điện là nơi mà các cường giả chí tôn trong thiên hạ coi là điện đường tối cao. 6 năm trước, ta bị ép gả cho một kẻ bệnh tật, bị vạn người chê cười, kéo theo cả vạn gia cũng không ngẩng đầu lên được. Bất kể có phải ta lấy mạng hay không, ta đều muốn một cơ hội để chứng minh bản thân.
Vẫn chưa tìm thấy tung tích của vị hôn phu của ta sao? Vân Giao, đại tiểu thư Vân gia thượng kinh. Phải. 6 năm trước, cường giả chí tôn tam vực vây công Long Quốc, thần chủ tiền nhiệm một mình nghênh chiến, cường giả tam vực gần như không ai sống sót. Tiểu thư, người chắc chắn vị hôn phu của người chính là thần chủ tiền nhiệm sao? Ta chắc chắn. Mặc dù thần chủ tiền nhiệm cực kỳ thần bí, nhưng ta từng trong hồ sơ tuyệt mật chính thức xem qua đoạn phim về trận chiến đó. Khuôn mặt đó ta tuyệt đối sẽ không nhận nhầm. Diệp Phong, người rốt cuộc đang ở đâu? Lão đại đã xác nhận rồi, chính là cô bé này. Động tác dứt khoát lên. Chú ơi, các chú đến để chơi với con phải không? Bọn ta thì là đến để tiễn con lên đường. Có người đã bỏ tiền ra để mua mạng con. Con nói cho các chú biết, mẹ con rất lợi hại đấy. Các chú đừng có làm bậy. Bé con, là vậy sao? Chú không ngại nói cho con biết, người muốn lấy mạng con chính là mẹ con đấy. Nói bậy, sao mẹ lại có thể lấy mạng con chứ? Các chú là lũ người xấu, con giận rồi đấy. Ra tay đi. Thật là to gan. Bắt nạt một đứa trẻ con thì có gì hay ho chứ? Mỹ nữ, tôi khuyên cô đừng xen vào chuyện bao đồng. Đây là chuyện do Vạn gia ở Trung Hải sắp xếp đấy. Vạn Vân tiểu thư của Vạn gia sắp sửa lọt vào thiên bảng đấy. Người mà cô ấy muốn động vào, cô không bảo vệ được đâu. Tiểu thư, gần đây có khí tức của cao thủ. Cao thủ? Cao đến mức nào? Rất cao, con không cho chú nói mẹ con như vậy. Thiếu niên chí tôn, nói, vừa nãy chú có phải đang lừa con không? Không có, nó thực sự là... Chú nói lại lần nữa xem. Tiểu tổ tông, tôi xin con đấy, con tha cho chúng tôi đi. Tôi là đang lừa con đấy, thấy được chưa? Tiểu tổ tông, con tha cho tôi đi. Nhanh, đi nhanh lên. Bà đã nói rằng không được thể hiện sức mạnh trước mặt người ngoài. Nhỡ đâu có người nhìn thấy thì sao? Chúng tôi chỉ là đi ngang qua thôi. Không sao đâu, những điều này đều là ba nói rồi. Nhưng mà em tin chị là người tốt. Ba của cô bé, ba em tên là Diệp Phong, là một người ba tốt. Chị ơi, tạm biệt. Sảnh hội trường. Vương Cầm, mẹ ruột Vạn Vân. Vân Nhi, sau bao nhiêu năm, con cuối cùng cũng được như ý nguyện, được ghi danh trên thiên bảng rồi. Mặc dù chỉ là vị trí cuối cùng trên thiên bảng, ngay cả tư cách vào thần điện cũng không có, nhưng con thề sau này con nhất định sẽ cố gắng gia nhập thần điện. Đến lúc đó, con gái, con sẽ là nhân vật lớn thật sự trên mảnh đất Long Quốc này. Nhưng mà việc cấp bách bây giờ là con phải cùng Diệp Phong, cái tên ốm yếu đó, sớm ly hôn đi. Chào mừng các vị gia tộc hào môn ở Trung Hải đã nể mặt đến tham dự yến tiệc ghi danh của Vân Soái. Thiên bảng đã 6 năm không mở rồi, có thể nhờ phúc của Vân Soái cùng chung vui sự kiện trọng đại này, chúng ta thật vinh dự biết bao. Triệu Sơn Hà, trưởng tử Triệu gia. Đúng vậy, Đường Khang, thiếu chủ Đường gia. Sau 6 năm, thiên bảng chưa mở, không biết thứ hạng trên thiên bảng sẽ có thay đổi gì. Thiên bảng đệ nhất hiện giờ lại là ai? Thiên bảng có thay đổi gì, tôi không rõ. Nhưng thiên bảng đệ nhất nhất định là vị đó. Thẩm đại nhân, ngài nói là vị điện chủ thần điện tiền nhiệm, người 6 năm trước một mình tiêu diệt 3 vị trí tôn của tam vực sao? Chính là vị đó. Nhưng vị đại nhân đó vô cùng thần bí, họ tên là gì? Chúng ta đến nay vẫn không biết. Vậy thì tốt quá, nhân cơ hội này chúng ta có thể may mắn được chứng kiến tên thật của vị đại nhân đó. Thiên bảng đến. Chắc hẳn là người của thần điện đã đến, mau cùng tôi đứng dậy cung nghênh.
Mẹ ơi, tiểu địa qua mời mẹ ăn khoai tây. Vân Nhi, lâu rồi không gặp. Là tiểu địa qua, nó cứ đòi tặng em một cái gì đó gọi là bất ngờ. Ai cho phép các người đến đây? Cút ra ngoài cho tôi. Mẹ ơi, cô bé này lại gọi Vân Soái là mẹ. Sao tôi chưa từng nghe nói Vân Soái có con? Người đàn ông này chẳng phải là chồng của Vân Soái sao? Chuyện này ở Trung Hải có thể coi là một bê bối, người biết không nhiều. 6 năm trước Vân Soái bị thương và mất tích trên chiến trường. Vài tháng sau lại trở về với cái bụng to. Từ đó về sau, Vạn gia có thêm một con rể ở rể. Ý của anh là người đàn ông này là lợi dụng lúc người khác gặp khó khăn sao? Không ngờ chồng của Vân Soái lại là người như vậy. Thảo nào Vân Soái đã chinh chiến nhiều năm như vậy, ngay cả nhà cũng không về. Cái đồ đáng ghét này sao lại đến đây? Ta không phải đã sai người. Tiểu địa qua, không sao đâu. Mẹ, chỉ là đã lâu không gặp con, hơi không quen thôi. Con gái của ta 6 năm không gặp mẹ của mình rồi. Hôm nay là ngày tốt của Vân Nhi, tại sao tôi không thể đến chứ? Mẹ ơi, Phán Quy nhớ mẹ nhiều lắm. Mẹ ơi, ôm con đi. Đứng lại. Đừng qua đây. Ba ơi. Đừng sợ, tiểu địa qua. Vân Nhi, em làm con gái của chúng ta sợ rồi. Đừng gọi ta là Vân Nhi. Ngươi có tư cách gì mà gọi ta như vậy? Vân Nhi, Diệp Phong. Từ năm đó ngươi làm con rể ở Vạn gia, từ khoảnh khắc đó trở đi, ta không phải là chưa từng cảnh cáo ngươi không có sự cho phép của ta, không được phép xuất hiện trước mặt ta. Nhiều năm như vậy đã trôi qua rồi. Chuyện năm đó có lẽ là ta có chút sai, nhưng mà tiểu địa qua những năm nay thật sự rất nhớ em đó. Cứ làm theo như chúng ta đã thương lượng trước đó đi. Hôm nay ta không muốn nghe ngươi nói những lời này. Vạn Vân ta trước mặt các gia tộc lớn Trung Hải tại đây tuyên bố Diệp Phong ngươi đã bị ta từ hôn. Từ nay về sau, ngươi và Vạn gia của ta không còn bất kỳ liên quan nào nữa. Ngươi và ta không còn bất kỳ liên quan nào nữa. Ngươi có ý gì? Ý gì? Ban đầu ngươi đã hại con gái ta mang thai ngoài ý muốn, bây giờ lại còn mặt dày vô sỉ tìm đến tận cửa. Ta thấy ngươi chỉ muốn bám víu vào cành cao thôi đúng không? Ta không hề muốn chiếm lợi ích của Vạn gia. Ta chỉ là muốn chịu trách nhiệm cho hành vi của chính mình. Chịu trách nhiệm? Ngươi lấy gì để chịu trách nhiệm? Nếu không phải con gái ta bụng mang dạ chửa, Vạn gia chúng tôi giữ thể diện, còn cho phép ngươi cái đồ vô liêm sỉ này được lợi sao? Thời thế đã khác xưa rồi. Ta đã lên thiên bảng. Diệp Phong, nếu còn dây dưa nữa, kẻ trở thành trò cười chỉ có thể là ngươi thôi. Ngươi mang theo con gái của ngươi và cầm lấy hưu thư, cút đi. Ta mang theo con gái, khổ sở chờ đợi cô 6 năm, đổi lại kết quả như vậy. Cô có thể không thừa nhận người chồng là ta đây, nhưng tiểu địa qua dù sao cũng là con gái của cô ít nhất cũng phải làm tròn trách nhiệm của một người mẹ, không phải sao? Trách nhiệm? Vạn Vân ta từ trước đến nay chưa từng cần chịu trách nhiệm với bất kỳ ai, đặc biệt là ngươi và đứa con gái này của ngươi. Ta chưa từng thừa nhận nó là con gái của ta. Bây giờ không, sau này càng không. Ba ơi, mẹ không cần chúng ta nữa rồi. Cần. Ngươi và cái tên ba vô dụng này của ngươi chỉ là vết nhơ trong cuộc đời ta mà thôi. Ngươi mang dòng máu của hắn, chính là tội lỗi nguyên thủy. Vô tình vô đức. Vạn Vân, cô hổ thẹn với tư cách làm mẹ. Ngươi lại có tư cách gì mà chỉ trích ta? Trước mặt ta, ngươi đã lên thiên bảng. Ngươi ngay cả tư cách vẫy đuôi cầu xin cũng không có. Ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ ngay cả bản thân cũng không nuôi nổi, một tên ốm yếu bệnh tật mà thôi. Rời khỏi Vạn gia của ta, ngươi và đứa con gái này chỉ có thể ra ngoài ăn xin. Ta vì con gái mà đặt tên là Phán Quy, chính là mong một ngày nào đó cô có thể quay về, để cô lên được thiên bảng này.
cũng là hy vọng gia đình chúng ta sớm ngày đoàn tụ. Không ngờ thật nực cười. Ba ơi, ba sao vậy? Phán Quy không cần mẹ nữa đâu. Ngoan. Ba không sao đâu con. Chỉ là những thứ dơ bẩn trong cơ thể ba đã biến mất rồi. Tiểu địa qua, sau này con có thể không cần che giấu thực lực nữa rồi. Bởi vì từ nay trở đi, cho dù tứ vực chí tôn có hợp sức lại, cũng không thể động vào con được. Đừng ở đây mà giả thần giả quỷ nữa. Mang theo đứa con gái nhỏ này, cút khỏi đây đi. Giả thần giả quỷ. Cô nghĩ chỉ dựa vào bản thân cô là có thể lên được thiên bảng sao? Cô có biết, chính là đứa con gái mà cô vứt bỏ như rẻ rách đó đã giúp cô lên được vị trí thiên bảng mà cô hằng mơ ước. Mặc dù chỉ là vị trí cuối cùng không? Vậy ý của ngươi là đứa bé này đã lấy mạng Bắc vực Diêm Quân? Ngươi đang đùa ta đấy sao? Bắc vực Diêm Quân là do Nguyên Soái tự tay trấn áp. Ngươi lại nói là công lao của con gái ngươi. Thật là chuyện hoang đường. Nếu ngươi muốn dùng lời lẽ như vậy để ngươi và đứa bé này ở lại Vạn gia của ta, ta có thể nói cho ngươi biết, ngươi đã tính sai rồi. Năm đó nếu không phải ta lo lắng sẽ hủy hoại căn cơ võ đạo, ta đã sớm bỏ cái tai họa này đi rồi. Bà ơi, con không phải là tai họa. Tai họa? Cô đối xử như vậy với giọt máu ruột thịt của mình sao? Đừng quên, trong người nó chảy một nửa dòng máu của cô đấy. Đúng vậy, trong người nó đúng là có một nửa dòng máu của ta, nhưng quan trọng hơn là còn có một nửa dòng máu của anh. Dơ bẩn đến mức khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Năm đó nếu không phải tôi trúng mị dược, thì làm sao có thể bị cái tên đê tiện hạ lưu như anh có cơ hội hủy hoại sự trong trắng của tôi. Tôi không lấy mạng anh đã là may mắn vạn phần cho anh rồi. Không lấy mạng tôi đã là vạn phần may mắn. Không ngờ Diệp Phong tôi cũng có ngày bị người khác khinh bỉ đến thế này. Kẻ dưới phạm thượng hủy hoại sự trong trắng của tôi, chẳng lẽ anh không đáng mất mạng sao? Nếu anh còn không đi, đừng trách tôi đối với các người không khách khí. Mẹ ơi, mẹ đừng làm hại ba. Ba là một người ba tốt. Năm đó tôi chủ động ở rể Vạn gia chỉ có hai lý do. Một, tôi chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Hai, tôi không muốn Phán Quy vừa sinh ra đã không có ba. Đừng nói Vạn gia các người cái chút quyền thế đó. Ngay cả khi đã lên thiên bảng như cô, trong mắt tôi cũng chẳng là cái thá gì. To gan, dám vô lễ với đại nhân nhà ta. Tôi thấy anh đang chán sống rồi. Hôm nay là ngày đại hỷ của tôi. Hơn nữa nhân vật lớn của thần điện sắp đến rồi, không nên xảy ra xung đột. Địa vị quyết định tầm nhìn. Với thân phận của hắn, chắc là ngay cả thiên bảng là gì cũng không biết đâu nhỉ. Cho nên mới nói lời ngông cuồng. Anh căn bản không thể tưởng tượng được người có thể lên thiên bảng tài năng xuất chúng đến mức nào. Đúng vậy, tôi không thể tưởng tượng được. Vậy nói như vậy là anh thừa nhận anh là một người thiếu hiểu biết rồi. Tôi không ngờ rằng việc lên được vị trí cuối cùng của thiên bảng lại có thể khiến các người tự cho mình là phi phàm đến vậy. Khi thiên bảng được thành lập, từ trước đến nay chưa bao giờ là để đo lường tài sản, thân phận hay địa vị cao thấp, mà là ở chỗ các người đã đóng góp bao nhiêu cho đất nước và biên cương. Nói cho cùng, anh chẳng qua là đố kỵ Vân Nhi đã lên được thiên bảng, và khoảng cách với anh ngày càng xa mà thôi. Vị trí cuối cùng của thiên bảng, khoảng cách với tôi quả thật là xa vời vợi. Tôi thật sự không hiểu một kẻ ốm yếu như anh có tư cách gì mà nói lời ngông cuồng. Tôi nghe anh nói, chẳng lẽ anh cũng là cao thủ trên thiên bảng sao? Đúng vậy, Long Tình tỷ tỷ nói rồi, tôi cũng có thể lên thiên bảng. Ba đương nhiên lợi hại hơn Tiểu Địa qua. Cái tên Long Tình này sao nghe quen tai thế nhỉ? Anh ngốc rồi sao?
Long Tình chính là đương kim điện chủ thần điện. Nhóc con này quen biết điện chủ thần điện. Ba nào con nấy mà. Quen thói nói dối. Diệp Phong, đây chính là đứa con gái do ngươi dạy dỗ ra sao? Vì cái lòng tự trọng mong manh của ngươi, lại để một đứa trẻ nói dối thành ngươi. Cái chút lòng tự trọng đó của ngươi quan trọng đến vậy sao? Trong mắt ngươi, ta lại tệ đến thế sao? Nếu ngươi là chân long lượn lờ trên 9 tầng trời này thì đã sớm một bước lên mây rồi. Cần gì phải vì chút quyền thế còn con đó mà đến Vạn gia ta làm con rể ở rể. Diệp Phong, ngươi muốn làm gì? Nếu ngươi làm ổ uế thiên bảng, những người có mặt ở đây không ai có thể cứu ngươi, còn không bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, mau buông ra. Ta chỉ muốn cho các ngươi thấy khoảng cách giữa ngươi và ta rốt cuộc lớn đến mức nào. Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra ngay. Thiên bảng há lại là thứ ngươi muốn công bố là công bố được sao? Thiên bảng chỉ có thể do đại nhân vật của thần điện công bố. Điện chủ thần điện Long Tỉnh đại nhân sắp đích thân đến đây để vì Vân Nhi nhà ta công bố bảng đề danh. Nếu ngươi dám công bố thiên bảng này trước thì chẳng khác nào lấy thể diện của điện chủ thần điện ra mà trà đạp. Nếu ngươi còn muốn sống thì mau cút xuống đây. Thiên bảng này ngươi không có tư cách công bố. Ta không có tư cách sao? Thiên bảng này vốn dĩ là do ta thiết lập, cũng là vì ta mà đến đây. Nếu ta không có tư cách thì sẽ không có ai có tư cách cả. Ngươi đây không chỉ là làm ô uế thiên bảng mà còn khinh thường đại nhân nhà ta, khinh thường thần uy của thần điện. Ngươi dẫn theo cô bé này xông vào tiệc đề danh của ta thì thôi đi. Bây giờ ngươi lại dám tùy tiện làm càn, báng bổ thần điện, không tôn trọng điện chủ thần điện. Ngươi có phải là muốn ép ta lấy mạng ngươi ngay bây giờ không? Ngươi mau cút lại đây, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Vẫn còn đường sống, bằng không thứ chờ đợi ngươi chỉ có đường mất mạng mà thôi. Đường mất mạng. Nếu trước đây ngươi nói lời này thì còn có thể, nhưng bây giờ tu vi của ta đã được giải phóng. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể khiến ta đi vào đường mất mạng. Trước đây cũng không được. Tiểu địa qua sẽ bảo vệ ba. Đồ không biết sống còn. Vân Nhi, ta thấy không cần nói nhảm với bọn chúng, chi bằng bắt chúng trước. Đợi đến khi đại nhân thần điện đến rồi định tội chúng. Diệp Phong, ta đã cho ngươi cơ hội, là do chính ngươi không biết trân trọng. Người đâu? Ai dám ức hiếp ba ta? Tiểu địa qua đánh người đó. Đứa bé này từ khi nào học lén võ công vậy? Đương nhiên là ba dạy. Đừng tưởng biết chút võ mèo cào là có thể muốn làm gì thì làm. Đây không phải nơi ngươi có thể làm càn. Diệp Phong, ngươi đúng là một người tốt, chỉ biết trốn sau lưng con cái thôi nhỉ. Diệp Phán Quy, ngươi còn không tránh ra. Nể tình ngươi là một đứa trẻ, mọi người sẽ không làm khó ngươi, còn không tránh. Ba đã làm gì sai? Sao mẹ lại đối xử với ba như vậy? Loại người hèn hạ như hắn không xứng làm ba của bất cứ ai. Còn nữa, ngươi đừng gọi ta là mẹ nữa. Ta mãi mãi chỉ có một người ba. Vạn Vân, ngươi hà tất phải làm tuyệt tình như vậy? Nếu ngươi thật sự không muốn nhận hai ba con ta, vậy chúng ta có thể chia tay trong hòa bình. Ngươi không cần thiết hết lần này đến lần khác làm tổn thương trái tim tiểu địa qua. Chia tay trong hòa bình? Ngươi nghĩ rằng chúng ta sẽ dễ dàng buông tha cho các ngươi sao? Hai ba con các ngươi hôm nay muốn đi cũng muộn rồi. Vậy nên hôm đó người muốn đối phó gây bất lợi cho Phán Quy thật sự là do Vạn gia các ngươi phái đến, phải không? Phải thì sao? Không ngờ đứa bé này vận khí cũng không tệ, tránh được một kiếp. Vạn Vân, chuyện này ngươi có biết không? Máu mủ tình thâm mà. Trong mắt những kẻ vô tình vô nghĩa như các ngươi, thật đúng là trò cười.
Ba đừng buồn. Có Phán Quy ở đây, ai dám ức hiếp ba. Con đánh cho bọn chúng răng rụng đầy đất. Đứa bé này còn chưa có bản lĩnh đó đâu. Bắt lấy bọn chúng. Vâng. The film was translated and narrated by M Media. Chú cũng yếu quá. Con chỉ dùng 3 phần sức thôi đấy. Cái này sao có thể như vậy? Đứa bé này sao lại có khí thế mạnh mẽ như vậy? Khí thế này là thiếu niên chí tôn. Cô bé này lại là thiếu niên chí tôn. Chí tôn thiên tử xuất chúng, tiền đồ vô lượng. Nếu có thể bồi dưỡng tốt, trong tương lai chắc chắn sẽ trở thành nhân vật đỉnh cao của Long Quốc. Vậy thì chúng ta đã nhặt được báu vật rồi. Diệp Phong, anh đã biết từ lâu rồi sao? Đúng như cô thấy, Tiểu Địa Qua chính là người được vạn người chú ý, thiếu niên chí tôn. Nếu vì thiên phú của Tiểu Địa Qua, Vạn Vân mà chịu chấp nhận ba con chúng tôi, thì dù tôi có chịu thêm chút ấm ức cũng không sao cả. Diệp Phong, anh đừng có ở đây mà đắc ý quên mình. Anh chẳng qua chỉ là một kẻ đáng ghét trốn sau lưng con gái mà thôi. Anh có tư cách gì mà chỉ trích Vân Nhi? Đúng vậy, Phán Quy có thể trở thành thiếu niên chí tôn, đó là vì có công lao của huyết mạch Vạn gia chúng tôi. Liên quan gì đến cái tên ốm yếu như anh chứ? Công lao của huyết mạch Vạn gia. Đúng vậy, Phán Quy mang trong mình huyết mạch Vạn gia, cho nên mới trở thành thiếu niên chí tôn. Vừa nãy các người đối với Phán Quy còn khinh thường, bây giờ khi biết cô bé là thiếu niên chí tôn thì lại lập tức thay đổi bộ mặt. Các người không thấy ghê tởm sao? Sở dĩ Vân Nhi làm như vậy chẳng qua chỉ là có ý kiến với cái tên ốm yếu vô dụng như anh mà thôi. Còn về Phán Quy thì đó hoàn toàn là do bị anh liên lụy. Đúng vậy, Vân Nhi là mẹ ruột của Phán Quy, mang nặng đẻ đau 10 tháng, làm sao có thể bỏ mặc con bé được. Đã là cốt nhục ruột thịt thì chúng ta giữ lại cũng tốt. Vân Nhi, cô có biết một thiếu niên chí tôn sẽ đưa Vạn gia các người lên một độ cao đến mức nào không? Nghe nói điện chủ thần điện tiền nhiệm vô địch thiên hạ, khi còn trẻ cũng là thiếu niên chí tôn. Con gái của tôi, Phán Quy có thể ở lại. Còn về anh, tôi nể mặt Phán Quy, có thể tha cho anh một lần. Bây giờ anh có thể cút rồi. Tiểu Địa Qua không muốn ba đi, Tiểu Địa Qua muốn đi theo ba. Cô đúng là tính toán quá hay. Vạn Vân, tôi đối với cô đã hoàn toàn thất vọng rồi. Vân Nhi là mẹ của Phán Quy, chỉ có đi theo Vân Nhi mới tốt cho con bé hơn. Và cũng chỉ có đi theo Vân Nhi, con bé mới có tương lai hơn. Đi theo cô ta sẽ có tương lai tốt hơn. Vân Nhi vốn dĩ là nữ chiến thần của Long Quốc, bây giờ sắp lên thiên bảng, sau này còn được thần điện trọng điểm bồi dưỡng, tương lai cũng có thể thăng tiến nhanh chóng. Còn anh thì sao? Chẳng qua chỉ là một kẻ ốm yếu, đáng ghét. Anh có tư cách gì để chăm sóc tốt cho một thiếu niên chí tôn? Đồ xấu xa, con không cho phép chú nói ba con như vậy. Những năm qua, Vạn gia đã bao giờ quan tâm đến Tiểu Địa Qua đâu. Sau khi cô ta sinh Tiểu Địa Qua, trong 6 năm chưa từng quay về nhìn lấy một lần. Diệp Phong, anh hẳn là biết, với thiên tư của Phán Quy, sau này nhất định tiền đồ vô lượng chứ. Chẳng lẽ anh muốn kéo con bé theo cùng với anh chịu cực chịu khổ sao? Không có đâu, công phu của Tiểu Địa Qua đều là ba dạy đó. Phán Quy, còn nhất định là không nhận ra mẹ đúng không? Nên mới nói dối. Tin bà ngoại đi, đi theo mẹ nha, nhất định sẽ tốt hơn người này gấp trăm lần đó. Ba của con chẳng qua chỉ là một kẻ ốm yếu, hắn có năng lực gì để chăm sóc tốt cho con? Diệp Phong, để lại con gái của ngươi đi. Hôm nay người mạo phạm thiên bảng, tội danh mạo phạm thần điện, ta có thể không truy cứu. Tiểu Địa Qua trong mắt ngươi chỉ là một món đồ có thể dùng để giao dịch sao? Diệp Phong, người càn rỡ,
Đại nhân nhà ta không truy cứu tội của ngươi đã là một ân huệ lớn lao rồi. Ngươi không biết ơn thì thôi đi, còn muốn thế nào nữa? Tiểu địa qua là ta một tay nuôi lớn, không một ai có thể mang con bé rời khỏi chỗ ta. Bất cứ ai cũng không được, kể cả ngươi. Ba, tiểu địa qua không đi đâu cả. Tiểu địa qua sẽ mãi mãi đi theo ba. Tiểu thư, thiếu niên chí tôn kia quả thật là do vị nữ võ thần kia của Vạn gia, Vạn Vân sinh ra. Chẳng qua chỉ là một sự cố ngoài ý muốn, luôn bị xem là sự sỉ nhục của Vạn gia, coi thiếu niên chí tôn là sỉ nhục. Người không biết, con tưởng Vạn gia bọn họ là gia tộc lớn nhất đương thời. Có lẽ Vạn gia không biết thực lực của cô bé này đâu nhỉ? Còn có một lời đồn, đó là ba của cô bé này, Diệp Phong, 6 năm trước đã gặp vị nữ thần kia. Nếu thật sự là như vậy, tôi e rằng hắn không phải là người mà cô đang tìm đâu. Có phải hay không? Nhìn một cái là biết ngay. Chuẩn bị xe đi Vạn gia. Ngài thật sự muốn đi Vạn gia sao? Ta đã tìm kiếm thần chủ nhiều năm rồi, không muốn bỏ lỡ bất kỳ khả năng nào. Vân Nhi là mẹ của Phán Quy, máu mủ tình thâm. Thu hồi quyền nuôi dưỡng con gái của mình là điều đương nhiên. Máu mủ tình thâm là lẽ đương nhiên. Ngược lại, nhìn các người xem những việc làm trước đây của các người nói ra những lời như vậy, không thấy nực cười sao? Tôi hiểu ý anh rồi. Muốn có lợi ích, tôi có thể cho. Trong tấm thẻ này có 5 triệu, coi như là những năm qua anh một mình nuôi dưỡng chi phí của Phán Quy. Được rồi chứ? 6 năm qua, cô chưa từng về nhà một lần nào. Mấy lần tôi nói sẽ đưa con gái đi tìm cô cũng lấy đủ mọi lý do từ chối. Là ba của con bé, tôi vốn dĩ muốn sắp xếp một chút vì con bé chỉ là con bé nên có tình yêu thương của mẹ. Chẳng lẽ anh chê 5 triệu này không đủ sao? Diệp Phong, anh chỉ là một kẻ vô dụng. 5 triệu này đối với anh mà nói không ít đâu nhỉ. Nhưng bây giờ tôi đã hiểu rõ rồi. Vạn Vân, cô không xứng đáng làm mẹ của Phán Quy, càng không có tư cách giữ con bé bên cạnh. Hỗn xược, việc đi hay ở của một thiếu niên chí tôn vẫn chưa đến lượt anh quyết định. Người không có tư cách là anh. Anh đã rời khỏi Vạn gia chúng tôi, chẳng qua chỉ là một kẻ vô tích sự, kẻ bất tài mà thôi. Còn ai sẽ gả cho anh nữa chứ? Chẳng lẽ anh muốn Phán Quy cả đời này không có mẹ, trở thành đứa con hoang sao? Ai nói không có ai nguyện ý làm mẹ của Phán Quy? Đây không phải là đại tiểu thư Vân gia, Vân Giao sao? Vân gia là một trong tứ đại gia tộc, địa vị hiển hách, không phải các gia tộc khác có thể sánh bằng. Đại nhân vật như thế này cũng bị sự xuất thế của thiên bảng kinh động sao? Là chị xinh đẹp. Tiểu Phán Quy, chúng ta lại gặp nhau rồi. Diệp Phong, quả nhiên là anh. Sao em lại đến đây? Sao vậy? Lại không muốn gặp em đến thế sao? Nhiều năm như vậy, anh một lần cũng chưa từng đến tìm em. Đều là em vì tìm anh, gần như đã đi khắp toàn bộ Long Quốc. Vân tiểu thư cũng đến quan sát nghi thức lên bảng sao. Tại hạ là nhị công tử Thẩm gia Thượng Kinh, Thẩm Lam Sơn. Thẩm gia nào? Không quen. Lời nói vừa rồi của Vân tiểu thư là có ý gì? Vừa rồi cô không phải nói không có ai nguyện ý làm mẹ cho Phán Quy sao? Bây giờ tôi rõ ràng nói cho cô biết, tôi nguyện ý. Chẳng lẽ vị đại tiểu thư Vân gia thân phận tôn quý này lại nhìn chúng tên ốm yếu đó sao? Sao có thể như vậy? Vân tiểu thư sao có thể lại để mắt đến cái tên đáng ghét đó? Cô ấy chắc chắn là vì vị thiếu niên chí tôn này mà đến. Vừa nãy anh không thấy con gái của Vân soái và Vân tiểu thư đã chào hỏi rồi sao? Vân tiểu thư, cô đang đùa đấy sao? Cô thấy tôi giống như đang đùa sao? Xem ra hôm nay Vân tiểu thư đến đây không có ý tốt rồi. Cô và Diệp Phong đã ly hôn rồi. Hơn nữa, từ khi Phán Quy ra đời, cô chưa từng chăm sóc con bé một ngày nào, thậm chí còn phái người làm hại con bé. Một người phụ nữ độc ác như cô không xứng làm mẹ. Thảo nào trước đó lại tự tin đến thế. Hóa ra là dùng con gái của mình làm con tin để bám vào con thuyền lớn Vân gia này.
Vân tiểu thư, cô cũng thật sự vì một vị thiếu niên chí tôn mà thôi, đến cả hạnh phúc tương lai của mình cũng không mang đến. Vạn tiểu thư hiểu lầm rồi. Hôm nay tôi đến đây là vì anh Diệp, bởi vì anh ấy là vị hôn phu của tôi. Cái gì? Vị hôn phu? Hắn? Diệp Phong? Vân tiểu thư, cô không nhầm chứ? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên con rể vô dụng của Vạn gia. Hắn ta không những chẳng làm nên trò trống gì, mà còn mang đầy bệnh tật. Cái tên đáng thương với nửa cái chân sắp xuống mồ đó, làm sao có thể là vị hôn phu của cô chứ? Đúng vậy, hắn ta còn có cả con rồi. Sao cô có thể để mắt đến hắn ta chứ? Im miệng. Thân phận của anh ấy, các người còn chưa đủ tư cách để bàn tán. Cô, Vân tiểu thư, nếu hôm nay cô đến đây là vì cái tên bệnh hoạn này, cô cứ việc đưa hắn ta đi. Nhưng phán quy là con gái của tôi nhất định phải ở lại. Con không muốn, con muốn ở với ba. Nếu phán quy không muốn đi theo cô, vậy thì không ai có thể ép buộc con bé. Vân tiểu thư, cô thật sự muốn vì cái tên bệnh hoạn này mà đối đầu với tôi sao? Vạn Vân, hãy chú ý thân phận của cô. Cô tuy đã lên thiên bảng, nhưng cũng chỉ là vị trí cuối cùng. Còn Vân gia của tôi có cao thủ tuyệt thế nằm trong top 10 thiên bảng. Đối đầu, cô còn chưa đủ tư cách. Cô... Được lắm, Diệp Phong, ta biết ngay mà, ngươi không phải là thứ tốt lành gì. Vạn gia chúng tôi đã nuôi ngươi 6 năm, ngươi lại dám làm ra chuyện không hiểu phu đạo này. Tôi không giữ phu đạo, ngươi còn chối cãi sao? Ngươi xem, người ta đã tìm đến tận cửa rồi kìa. Ba ta mới không phải như vậy. Các ngươi đúng là giỏi đảo lộn trắng đen thật đấy. Rõ ràng là hai người bọn họ đã dây dưa không rõ ràng trước rồi. Diệp Phong, ngươi quá cản rỡ. Đại nhân nhà ta và Thẩm đại nhân, ngươi sắp xếp sao? Bây giờ các ngươi nên tin rồi chứ? Thẩm Cung Phụng, tất cả đều là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm thôi. Chú, xảy ra chuyện lớn như vậy, sao chú không nói với con? Nói cái gì? Không phải chú đến để hủy bỏ nghi thức công báo bảng xếp hạng sao? Ta Phụng Mạnh của Điện chủ Long Tình đến đây để cử hành nghi thức công bố bảng xếp hạng. Chờ Điện chủ Long Tình đến nơi là có thể chính thức đề danh. Thẩm Cung Phụng, ngài nói là tiệc đề danh của tôi không hề bị hủy bỏ sao? Đương nhiên, thiên bảng đề danh là truyền thống của thần điện. Sao người khác nói hủy bỏ là có thể hủy bỏ được chứ? Ta đã nói rồi mà, cái tên ống yếu này làm sao có thể thay đổi quyết định của thần điện chứ? Suýt nữa bị Diệp Phong lừa rồi. Chú, người thật sự dọa con hết hồn rồi. Đã xảy ra chuyện gì? Thẩm Cung Phụng, ngài có điều không biết, vừa rồi có kẻ ăn nói ngông cuồng, nói muốn hủy bỏ nghi thức đề danh của đại nhân nhà ta. Lại có chuyện như vậy sao? Ta muốn xem là kẻ nào to gan như vậy. Chính là hắn. Hắn chẳng qua chỉ là một tên ống yếu, vì bị đại nhân nhà ta bỏ rơi nên ôm hận trong lòng, cố ý gây rối ở đây. Hơn nữa còn chưa dừng lại ở đó, hắn còn muốn tự ý công bố thiên bảng. Quả là tội không thể tha thứ. Thật vô lý. Đây hoàn toàn là không coi thần điện ra gì. Các ngươi còn không trừng phạt hắn. Thẩm Cung Phụng, ngài cứ yên tâm, chuyện này ta nhất định sẽ cho ngài một lời giải thích. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, ngươi còn gì để nói nữa không? Vừa rồi có người cứ khăng khăng nói muốn đá Vân Nhi nhà chúng ta ra khỏi thiên bảng. Kết quả thì sao? Có gì xảy ra đâu chứ? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên hề mà thôi. Vội gì chứ? Thời gian còn chưa đến. Thời gian của ngươi đã hết rồi. Chú của ta ở đây, còn không đến lượt ngươi làm càn. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, chỉ cần ngươi ngoan ngoãn giao quyền nuôi dưỡng phán quy về cho ta, ta ngược lại có thể cầu xin Thẩm Cung Phụng tạm thời tha cho ngươi một mạng. Nếu không, hậu quả sẽ vạn kiếp bất phục. Vạn kiếp bất phục. Bây giờ thời gian đã gần đến rồi. Ngươi có ý gì? Điện chủ đại nhân, thuộc hạ đã đến yến tiệc Vạn gia. Ngài có gì phân phó? Cái gì? Nghi thức đề danh thiên bảng Vạn gia tạm thời bị hủy bỏ. Thẩm Cung Phụng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Truyền lệnh của Long Tình điện chủ, nghi thức đề danh thiên bảng
tạm thời bị hủy bỏ. Yến tiệc thật sự bị hủy bỏ rồi sao? Chẳng lẽ nào thật sự là do Diệp Phong làm? Hắn rốt cuộc có thân phận gì lại có thể khiến Long Tình Điện chủ thay đổi sắc lạnh? Chú, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Trước đó không phải vẫn ổn sao? Suy nghĩ của Long Tình Điện chủ há là chúng ta có thể suy đoán được sao? Các ngươi chỉ cần tuân theo, chờ Điện chủ Long Tình đến thì thôi. Nhưng mà ta biết rồi, nhất định là tên ống yếu này gây rối ở đây, ảnh hưởng đến cái nhìn của Điện chủ Long Tình đối với Vân Nhi. Diệp Phong, ngươi đúng là một kẻ gây họa. Ta đã cho cơ hội rồi, là do các ngươi tự chuốc lấy. Diệp Phong, ngươi câm miệng cho ta. Bây giờ ta hối hận khi năm đó đã không một kiếm lấy mạng ngươi. Nếu không, ta cũng sẽ không phải gánh chịu nhiều năm sỉ nhục như vậy, càng sẽ không để ngươi hủy hoại bao nhiêu năm khổ cực của ta trong chốc lát. Vân Nhi, bây giờ chúng ta vẫn còn cơ hội. Cơ hội gì? Đó chính là giành được quyền nuôi dưỡng thiếu niên chí tôn. Có con bé ở đây, Vạn gia sớm muộn gì cũng sẽ quật khởi. Ta biết rồi. Diệp Phong, Vạn Vân ta lại cho ngươi một cơ hội cuối cùng, trả lại quyền nuôi dưỡng Phán Quy cho ta. Từ nay về sau, hai chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn liên quan gì nữa. Vạn Vân, thân phận và quyền thế đối với cô quan trọng đến vậy sao? Quan trọng đến mức ngay cả con gái ruột của mình cũng có thể coi là công cụ để lợi dụng sao? Phải. Lý tưởng mà ta theo đuổi cả đời này chính là đặt chân lên thiên bảng. Nhưng tất cả những điều này ngươi sẽ không bao giờ hiểu được, bởi vì với thân phận của ngươi vĩnh viễn không thể đặt chân đến tầng lớp này. Ta không thể đặt chân tới sao? Vân Nhi, không cần nói nhiều với hắn. Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ sẽ trốn sau lưng phụ nữ và trẻ con. Một tên nhóc đáng ghét là quyền thế, mà là thực lực của chính ta. Ngươi mang bệnh tật đầy người, lấy đâu ra thực lực? Được, vậy ta sẽ cho các ngươi xem thực lực của ta. Diệp Phong, ngươi điên rồi sao? Ngươi lại thật sự dám vén thiên bảng lên sao? Chỉ là một tảng đá vỡ thôi, ta vén thì cứ vén. Nổi loạn rồi, thật sự là nổi loạn rồi. Diệp Phong, ta thấy ngươi đúng là muốn nộp mạng. Thiên bảng nằm trong thần điện, là vật linh thiêng không thể xâm phạm. Nếu không có sự cho phép của Long Tình đại nhân tự ý vén thiên bảng lên, đó chính là tội mất mạng. Tội mất mạng. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể định tội mất mạng cho ta. Ngông cuồng tự đại. Ta thấy ngươi là căn bản không đặt thần điện vào mắt. Hôm nay ta sẽ lấy danh nghĩa thần điện phán xét ngươi. Lão già không biết xấu hổ, ngươi dám bắt nạt ba ta, ta sẽ đánh ngươi răng rơi đầy đất. Thật vô lý. Còn nhóc danh cũng dám cản rỡ như vậy sao? Đừng tưởng ngươi là thiếu niên chí tôn mà ta không làm gì được ngươi. Hôm nay ta sẽ phải dạy dỗ ngươi một trận. Thẩm Cung Phụng là gương giả top 30 thiên bảng. Nếu ông ấy ra tay, cho dù là thiếu niên chí tôn, e rằng cũng đành chịu thôi. Thiếu niên chí tôn tuy thiên tư xuất chúng, nhưng dù sao vẫn còn quá nhỏ tuổi. Xem ra hôm nay Diệp Phong gặp xui xẻo rồi. Thẩm Cung Phụng đây là định lấy lớn hiếp nhỏ sao? Nếu ngươi dám cản ta, chính là đối địch với thần điện. Vân gia thượng kinh cũng khó thoát tội. Ông tiểu địa qua, chuyện này để ba làm được không? Ba, nhưng tin ba. Thằng nhóc, người rất có dũng khí, nhưng đã mạo phạm thiên bảng. Hôm nay người nhất định phải mất mạng. Thẩm Kinh Thiên, 48 tuổi, chiến lực tông sư đại viên mãn, xếp hạng 29 thiên bảng. Nhưng với tư chất của ngươi, đời này cũng chỉ dừng lại ở đây thôi. Cái đồ đáng ghét ngươi, sao dám ở đây bình phẩm Thẩm Cung Phụng? Ta thấy hắn chính là diễn kịch quá đà rồi. Thật sự coi mình là đại nhân vật đứng đầu thiên bảng rồi. Ta là ai? Các người rất nhanh sẽ biết thôi. Đây chính là thiên bảng. Không ngờ chúng ta thấy bảng xếp hạng lại bằng hình thức này. Không đúng. Các người mau nhìn, thiên bảng đệ nhất là ai? Thần chủ tiền nhiệm trong truyền thuyết, có khả năng áp đảo chí tôn của tam vực. Vậy mà lại tên là Diệp Phong. Không thể nào, điều này tuyệt đối không thể.
Hắn ta chỉ là một tên đáng ghét nhỏ bé, một kẻ bệnh tật yếu ớt, sao có thể là điện chủ tiền nhiệm của thần điện chứ? Chắc chắn là có sự nhầm lẫn rồi, con đã nói từ lâu rồi. Ba con siêu lợi hại mà. Thẩm Kinh Thiên, ngươi bây giờ còn dám động thủ với ta không? Cái này, Diệp Phong, rốt cuộc chuyện này là sao? Anh vẫn luôn lừa dối tôi sao? Ta từng lừa dối cô khi nào? Nếu anh sớm nói cho tôi biết thân phận của anh thì mọi chuyện sẽ không đến nông nỗi này. Là cô vẫn luôn không chịu tin ta. Tôi, Diệp Phong, ngươi đừng có đổ oan cho đại nhân nhà ta. Rõ ràng là ngươi ẩn giấu quá sâu, chịu ở rể Vạn gia, làm ông ba bỉm sữa toàn thời gian suốt 6 năm. Ngươi chính là cố ý trêu đùa đại nhân nhà ta. Vân Nhi, cô tuyệt đối đừng bị hắn ta lừa. Hắn ta căn bản không phải là thiên bảng đệ nhất. Cái gì? Hắn ta không phải thiên bảng đệ nhất. Điện chủ tiền nhiệm của thần điện. Nếu ngươi là điện chủ thật sự thì hà cớ gì phải ẩn nhẫn đến bây giờ? Ba con thật sự là thiên bảng đệ nhất. Diệp Phong, ta thật không ngờ phẩm hạnh của ngươi lại ti tiện đến vậy. Ngươi to gan làm càn, không coi ai ra gì thì cũng thôi đi, bây giờ lại còn cả gan như vậy. Ngay cả cựu điện chủ ngươi cũng dám mạo danh, đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Lời ta nói ngươi chưa bao giờ nghe, lời của bọn họ ngươi lại tin tưởng tuyệt đối. Vậy giữa chúng ta cũng thật sự không có gì đáng để nói nữa rồi. Đúng là không có gì đáng để nói nữa rồi. Bởi vì hôm nay ngươi khó thoát kiếp nạn này. Ngươi tự ý vén thiên bảng, lại còn mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Ngươi định trước đường sống đã tận. Đường sống đã tận. Trên đời này vẫn chưa có ai có thể khiến ta đường sống đã tận. Ngươi chẳng qua lạy vào thiếu niên chí tôn và sự che chở của tiểu thư Vân gia, nhưng trước mặt ta tất cả những thứ này đều không đủ. Ngoan ngoãn bó tay chịu trói, còn có thể mất một cách thanh thản hơn một chút. Muốn động vào ba tôi, trước tiên phải qua được cửa ải của tôi. Vậy ta thật muốn xem thử sự lợi hại của thiếu niên chí tôn. Điện chủ thần điện, Long Tỉnh đại nhân đến. Là điện chủ đại nhân. Điện chủ đại nhân cuối cùng cũng đến rồi. Diệp Phong, đường của ngươi đã đi đến cuối rồi. Ta vốn dĩ muốn tự tay giải quyết ngươi, nhưng bây giờ xem ra vẫn nên giao ngươi cho điện chủ Long Tỉnh xét xử thì hơn. Chỉ là kết cục của ngươi sẽ thảm hơn. Vậy ta thật muốn xem thử Long Tỉnh cô ta sẽ xét xử ta như thế nào. Ta xem ngươi còn có thể cứng miệng đến bao giờ. Diệp Phong, chuyện đã đến nước này, ngươi vẫn không chịu nhận lỗi sao? Người sai không phải là ta, ta vì sao phải nhận lỗi? Ngươi đúng là hết thuốc chữa rồi. Ngươi tự mình muốn nộp mạng, đừng kéo phán quy theo cùng. Chuyện này ngươi không cần bận tâm, có ta ở đây, không ai động được vào phán quy. Đại nhân, chúng ta vẫn nên đừng quản hắn nữa, để tránh bị liên lụy. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự mình chuốc lấy. Phán quy, lát nữa ta sẽ cố gắng bảo vệ con. Con nhớ phải cắt đứt quan hệ với người ba đáng ghét này của con. Long Tình tỷ tỷ sẽ không động đến chúng tôi đâu. Kính chào điện chủ đại nhân. Thẩm Kinh Thiên, chuyện ta giao ngươi làm thế nào rồi? Bẩm điện chủ đại nhân, thuộc hạ đã sắp xếp ổn thỏa, chỉ là trong đó đã xảy ra một vài biến cố. Biến cố gì? Điện chủ đại nhân, có người lại dám coi thường uy nghiêm của thần điện chúng ta, lại còn dám tự ý vén thiên bảng. Kẻ nào lại cả gan như vậy? Chẳng trách sư tôn lại nổi giận đến thế, thì ra là có kẻ gây rối ở đây. Chính là hắn. Vừa nãy hắn ở đây mạo danh điện chủ thần điện tiền nhiệm, sau đó còn ở đây lừa gạt khắp nơi. Xin Long Tỉnh đại nhân trừng phạt kẻ này. Vậy nên ngươi định làm gì? Thuộc hạ cho rằng nên bắt giữ hắn lại, tống vào tử ngục thần điện, dùng 18 loại hình phạt buộc hắn nhận tội. Hỗn xược, ta thấy kẻ nên bị tống vào tử ngục chính là ngươi. Long Tỉnh đại nhân, chuyện này là sao? Điện chủ đại nhân, thuộc hạ chưa xử lý ổn thỏa chuyện này, thật sự đáng mất vạn lần. Xin điện chủ đại nhân thứ tội. Ngươi quả thật đáng mất vạn lần, nhưng tội của ngươi không do ta phán xét. Cút ngay.
Chú, rốt cuộc chuyện này là sao? Thiên bảng do thần chủ tiền nhiệm lập ra, từ trước đến nay luôn được Long Tỉnh Điện chủ coi như bảo vật, sao có thể để người khác làm ô uế. Tuy nhiên, ngay cả ta còn phải chịu hình phạt như vậy. Diệp Phong, hắn càng khó thoát tội, chắc chắn phải mất mạng. Như vậy thì tốt quá. Đại nhân, may mà chúng ta đã cùng tên ốm yếu kia cắt đứt quan hệ. Ngay cả Thẩm Cung Phụng còn khó thoát sự giận dữ của Long Tỉnh đại nhân. Chúng ta e rằng chỉ sẽ bị liên lụy thảm hơn. Ly hôn với hắn là quyết định đúng đắn nhất mà ta từng làm. Long Tỉnh tỷ tỷ ôm một cái. Diệp Phán Quy, không được vô lễ. Long Tỉnh điện chủ há là người ngươi có thể mạo phạm. Tiểu sư muội, gần đây có ngoan không? Đương nhiên rồi, tiểu địa qua ngoan lắm. Tiểu sư muội. Đại nhân, Phán Quy tiểu thư lại là sư muội của Long Tỉnh điện chủ. Chẳng phải điều này có nghĩa là sư phụ của cô ấy là điện chủ thần điện tiền nhiệm sao? Thảo nào Phán Quy lại là thiếu niên chí tôn. Phế bỏ bọn chúng cho ta. Vân Dương, em gây rối đủ chưa? Rõ ràng là em đang kiếm chuyện. Vân Giao, chị đây là bao che cho hai người ngoài sao? Diệp Phong là vị hôn phu của chị. Con gái của anh ấy đương nhiên là con gái của chị. Nếu em dám động vào con bé thì chính là đối đầu với chị. Vân Giao, chị có biết đưa bọn họ về Vân gia có nghĩa là gì không? Đây không chỉ là làm mất mặt Vân gia, mà còn khiến Vân gia trở thành trò cười của cả thượng kinh. Ba tôi mới không làm mẹ Vân Giao mất mặt đâu. Hắn là tên ốm yếu, ăn bám thì ai cũng biết, còn không mất mặt sao? Nếu chú còn dám nói xấu ba tôi sẽ đánh chú. Ngươi khẩu khí lớn thật đấy. Ta muốn xem rốt cuộc là ai dám làm loạn ở nhà ta. Vân Đình, gia chủ Vân gia. Bà nhất định phải trả thù cho con. Ai dám làm tổn thương con ta chứ? Bà hiểu lầm rồi. Diệp Phong là vị hôn phu của con, còn đây là con gái của anh ấy. Cậu ấy chính là Diệp Phong. Đúng vậy. Trước đây ba không phải vẫn luôn nhắc đến anh ấy sao? Bây giờ con đã tìm anh ấy về rồi. Ba xem khi nào chúng con kết hôn đây. Hồ đồ, ta không đồng ý cuộc hôn nhân này. Ba đang đùa đúng không? Rõ ràng ban đầu chính là ba đã định ra hôn ước này mà. Đúng vậy, cuộc hôn nhân này là do ta định ra. Nhưng mà đó chẳng qua chỉ là một lời hứa miệng, hôn ước từ nhỏ thôi. Diệp Phong đó chỉ là một kẻ chẳng có gì trong tay, có tư cách gì mà xứng với con chứ? Hơn nữa, anh ta còn là một ông ba đơn thân có con riêng. Nếu đưa họ vào Vân gia, chẳng phải chúng ta sẽ bị các gia tộc lớn ở thượng kinh cười thối mặt sao? Diệp Phong rất lợi hại mà. Anh ta chỉ là một kẻ ăn bám mà thôi. Chẳng lẽ còn có thân phận nào khác sao? Thật ra anh ấy chính là... Đừng nói nữa, ta sẽ không đồng ý chuyện này đâu. Hơn nữa, sính lễ của Lý gia đã được gửi đến rồi. Ta định gả con cho chiến vương Lý Thanh Hà của Lý gia. Lý Thanh Hà, cái tên Trăng Hoa, có đầy tình nhân đó sao? Cái gì mà Trăng Hoa? Lý đại nhân với tư cách là thiên tài trẻ tuổi xuất sắc nhất thượng kinh, có nhiều tình nhân một chút thì sao chứ? Lý gia là gia tộc đứng đầu trong tứ đại gia tộc ở kinh đô, quyền thế ngút trời, chỉ đứng sau thần điện. Chiến vương Lý Thanh Hà của gia tộc họ, thực lực đó càng không thể xem thường. Tuổi còn trẻ đã đứng thứ 2 trên thiên bảng, trừ thần chủ tiền nhiệm ra, không ai có thể sánh bằng. Gả vào Lý gia là vinh dự của con. Ngay cả Vân gia chúng ta cũng được thơm lây. Cho dù anh ta có chói mắt đến mấy, nhưng anh ta cũng là một kẻ tài giỏi. Nhưng phẩm hạnh bại hoại, con sẽ không gả cho anh ta đâu. Chuyện này không do con quyết định. Vài ngày nữa sẽ là đại hội võ đạo. Đây là cơ hội cuối cùng của Vân gia chúng ta. Ngày hôm đó, con nhất định phải kết hôn với Lý đại nhân. Nếu vì con mà khiến Lý gia họ nhắm vào Vân gia chúng ta, khiến Vân gia chúng ta rớt khỏi tứ đại gia tộc, hậu quả như vậy thì con không gánh nổi đâu. Yên tâm đi, có anh ở đây, chỉ cần em không muốn gả, không ai có thể ép em. Phán Quy cũng sẽ bảo vệ mẹ Vân Giao. Chỉ dựa vào hai người các ngươi cũng muốn nhúng tay vào chuyện của Vân gia chúng ta sao? Đồ đại ác bá nhà ngươi lại muốn ăn đòn sao? Đây là Vân gia, không dung túng cho ngươi làm càn. Diệp Phong, ta khuyên cậu vẫn nên đừng nhúng tay vào chuyện này, ngoan ngoãn hủy bỏ hôn ước. Như vậy
sẽ tốt cho tất cả chúng ta. Nếu ta nói không thì sao? Vậy thì đừng trách ta không nể mặt nữa. Vân gia tuy gần đây thế yếu, nhưng cũng không phải loại mèo chó như cậu có thể mạo phạm. Ba đừng kích động. Diệp Phong không phải là người mà Vân gia chúng ta có thể chọc vào được. Vân Giao, chị nói ngược rồi đấy. Vân gia cao quý chúng ta là một trong tứ đại gia tộc ở Thượng Kinh, lại sợ cái tên ốm yếu này sao? Vân Dương, em im miệng ngay. Em có biết thân phận của Diệp Phong cao đến mức nào không? Đủ rồi. Sao con lại giúp một người ngoài nói chuyện? Nếu con từ chối Lý đại nhân thì hậu quả sẽ nghiêm trọng đến mức Vân gia chúng ta không gánh nổi đâu. Lý đại nhân là cường giả đứng thứ 2 thiên bảng đấy. Ai có thể đối đầu với cậu ấy? Thiên bảng thứ 2 mà thôi, vẫn không phải là đối thủ của ba tôi. Người tưởng ba ngươi là ai hả? Điện chủ thần điện tiền nhiệm, thiên bảng thứ nhất sao? Diệp Phong quả thật là thần chủ tiền nhiệm. Cái gì? Hắn là thần chủ tiền nhiệm sao? Ba đừng nghe hắn nói bậy. Con đã sớm điều tra rồi. Hắn ta chỉ là con rể bị vứt bỏ của Vạn gia, làm sao có thể là thần chủ tiền nhiệm được? Trên người hắn không có chút tu vi nào, quả thật không thể nào là thần chủ tiền nhiệm được. Cơ thể của Diệp Phong quả thật đã xảy ra chút ngoài ý muốn, nhưng thân phận thần chủ tiền nhiệm của anh ấy là không thể nghi ngờ. Đủ rồi. Ta không quan tâm hắn là ai, ta tuyệt đối không thể để hắn bước vào Vân gia chúng ta. Con nhất định phải gả cho Lý đại nhân. Ta còn tưởng người Vân gia đều là một đám người hiểu chuyện chứ, không ngờ cũng là một đám kẻ xu nịnh bợ đỡ. Khốn kiếp, ngươi nói ai xu nịnh bợ đỡ hả? Ta nói sai sao? Để leo lên vị trí cao hơn, không tiếc bán con gái để cầu vinh, không phải là xu nịnh bợ đỡ thì là gì? Nhưng tên đáng ghét Diệp Phong này phải cút khỏi Vân gia. Ba, sao ba có thể như vậy? Chúng ta thay hắn nuôi dưỡng thiếu niên chí tôn là vinh hạnh của hắn. Còn về phần bồi thường, tội làm con trai ta bị thương, ta có thể tạm thời không truy cứu. Các ngươi nghĩ cũng hay thật đấy. Nếu tôi không đồng ý thì sao? Chuyện này không do ngươi quyết định được. Thiếu niên chí tôn nhất định phải ở lại, coi như là phí thuốc men của ta. Ngươi dám? Thiếu niên chí tôn quả thật không tầm thường, nhưng ngươi vẫn chưa đủ sức để làm càn ở Vân gia chúng ta. Lão tổ của Vân gia chúng ta từng được thần chủ tiền nhiệm trọng dụng và đề bạt sâu sắc. Ông ấy còn đứng trong thiên bảng top 10. Nếu ông ấy ra tay, cho dù ngươi là thiếu niên chí tôn cũng sẽ bị trấn áp thôi. Là ta đề bạt. Lão tổ nhà ngươi tên là Vân Phi Dương, to gan. Tên húy của lão tổ chúng ta cũng là thứ ngươi có thể gọi thẳng sao? Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Tất cả dừng tay cho ta. Vân Phi Dương, lão tổ Vân gia. Lão tổ, sao người lại xuất quan rồi? Các người gây ra động tĩnh lớn như vậy, ta sao có thể ngồi yên không quản? Lão tổ, người không biết đấy thôi, chúng con làm như vậy đều là vì Vân gia mà suy nghĩ. Vì Vân gia mà suy nghĩ sao? Đại hội võ đạo sắp khai mạc, Vân gia chúng ta bị nhiều thế lực dòm ngó, một mình khó chống đỡ, mà người lại sắp đến đại hạn. Vì sự an toàn của người, chúng con chỉ có thể gả Vân Giao vào Lý gia mới có thể bảo toàn vinh quang thế gia của Vân gia chúng ta. Hỗn xược, Vân gia ta khi nào lại sa sút đến mức phải bán con gái liên hôn để duy trì sự ổn định chứ? Nhưng Lý đại nhân sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Lý Thanh Hà quả thật không tầm thường. Ta dù có liều cái mạng già này cũng không thể để đệ tử Vân gia chúng ta chịu một chút uất ức nào. Vâng, chỉ vì chuyện này cũng không đến mức gây ra động tĩnh lớn như vậy. Tại sao ta lại cảm nhận được khí tức của thiếu niên chí tôn? Lão tổ, người không biết đấy thôi. Vừa rồi Vân Giao đã dẫn 2 người về Vân gia gây sự, trong đó còn có một người dám mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Thần chủ tiền nhiệm luôn lo lắng cho thiên hạ, vì bảo vệ Long Quốc, không màng an nguy bản thân, đại chiến với chí tôn tam vực. Công lao đáng khen, công lao vô lượng, là người mà chúng ta vô cùng kính trọng. Kẻ nào dám mạo danh ngài ấy thật là to gan lớn mật. Chính là cái tên ốm yếu đó dám mạo danh thần chủ tiền nhiệm. Lão tổ, hắn vốn là con rể bị Vạn gia ruồng bỏ, bây giờ lại muốn ở rể Vân gia chúng ta. Vẫn xin lão tổ ra tay trấn áp hắn. Hỗn xược, thần chủ tiền nhiệm
cũng là người mà ngươi dám mạo phạm sao? Vân Phi Dương, kính chào thần chủ tiền nhiệm. Vân lão, không cần khách sáo. Ngài ấy thật sự là thần chủ tiền nhiệm sao? Vân Giao, sao con không nói sớm? Con đã nói từ lâu rồi, chỉ là các người không tin. Thần chủ đại nhân, đệ tử nhà tôi dám mạo phạm ngài, tôi lập tức sẽ đuổi chúng ra khỏi gia tộc để ngài xử lý. Lão tổ đừng mà, chúng còn thật sự không biết ngài ấy là thần chủ đại nhân mà. Thôi đi, họ cũng chỉ là vô tình thôi. Đa tạ thần chủ đại nhân. Còn không mau lui xuống. Thần chủ đại nhân, tại sao lão hủ không cảm nhận được tu vi của ngài? Lão tổ, người có điều không biết, tu vi của Diệp Phong bị Chí Tôn Tam Vực dùng tính mạng phong ấn rồi. Cái gì? Đại nhân, ngài, trận chiến năm đó đúng là đã xảy ra chút biến cố, nhưng bây giờ cơ bản đã không còn vấn đề gì. Vậy thì tốt. Thần chủ đại nhân, ngài đến Vân gia chúng tôi là vì Lý gia và chuyện đại hội võ đạo, tôi sẽ thay Vân gia giải quyết. Nhưng tu vi của ngài, lão tổ, người cứ yên tâm đi, vì Diệp Phong đã mở lời, anh ấy nhất định có cách của anh ấy. Ông ơi, ba con lợi hại lắm đó. Cái này cũng tốt. Thần chủ đại nhân, nếu ngài cần giúp đỡ gì, xin ngài cứ việc phân phó. Diệp Phong, cảm ơn anh. Chỉ cần để Long Tình điện chủ ra mặt là có thể giải quyết chuyện này. Long Tình còn có việc khác, tạm thời không có thời gian. Vậy phải làm sao? Không sao cả, vì ta sẽ ra tay. Cái gì? Cho dù phán quy là thiếu niên chí tôn, nó cũng không thể làm được. Dù sao thì còn có loại người như Lý Thanh Hà, thiên bảng thứ 2 đang rình rập. Mẹ Vân Giao, không phải phán quy ra tay đâu, mà là ba đích thân ra tay. Sao có thể như vậy chứ? Với năng lực hiện tại của anh, làm sao anh có thể làm được điều đó? Không cần lo lắng, em chỉ cần chờ xem thôi. Chúc mừng sư tôn, tu vi được giải phong đạt đến cực cảnh. Trên thế gian này sẽ không ai là đối thủ của người. Tu vi bị phong ấn 6 năm, nhưng cũng vì thế đã vượt qua ngưỡng cửa đó, cũng xem như trong họa có phúc. Đại hội võ đạo chuẩn bị thế nào rồi? Đại hội võ đạo là truyền thống của thần điện, dùng để các cường giả trên thiên bảng xếp hạng lại. Trước đây về cơ bản sẽ không có thay đổi quá lớn, nhưng năm nay có lẽ sẽ khác. Phải, sư tôn, dù sao người cũng đã biến mất 6 năm, thiếu đi sự uy hiếp của người. Trong top 10 thiên bảng này có không ít người đang dục dịch, đặc biệt là người đứng thứ 2 trên thiên bảng, Lý Thanh Hà. Phong, anh cũng chỉ biết trốn sau lưng con cái thôi. Đại nhân nhà tôi chính là nữ chiến thần rực rỡ nhất của Long Quốc. Tên đáng ghét này sợ rồi, cũng là chuyện bình thường. Diệp Phong, nếu anh không dám so tài thì hãy sớm cút ngay ra ngoài cho tôi. Ở lại đây cũng chỉ là làm trò cười mà thôi. Tôi làm trò cười sao? Chẳng lẽ không phải sao? Nếu anh có thực lực thì hãy thể hiện ra để mọi người ở đây xem, chứ không phải ở đây khoe mồm mép. Được, nếu cô đã cố chấp như vậy, vậy tôi sẽ thành toàn cho cô. Anh có ý gì? Tôi chấp nhận lời thách đấu của cô. Cái tên ốm yếu này lại dám thật sự chấp nhận thách đấu. Sao anh lại cứng miệng như vậy chứ? Một người đã làm bà bỉm sữa toàn thời gian 6 năm, làm sao anh có thể so bì được với nữ chiến thần đã chinh chiến xa trường này? Đại nhân, nhất định phải cho hắn ta thấy chút lợi hại. Diệp Phong, cuối cùng anh cũng có chút dáng vẻ của một người đàn ông rồi. Tuy nhiên, điều này không đủ để thay đổi cách nhìn của tôi về anh. Kẻ yếu cuối cùng vẫn là kẻ yếu. Cục diện chưa định, làm sao cô biết cô nhất định sẽ thắng chứ? Vạn Vân, tôi điều tự hào nhất chính là thực lực này của tôi. Đây là điều tôi không ngại khó khăn tu luyện mà có được. Tôi đã phải bỏ ra bao nhiêu nỗ lực anh sẽ không bao giờ biết được. Lại có người muốn tham gia khảo hạch ngộ đạo này. Cô ấy là ai vậy? Đây không phải là người mà cách đây không lâu đã được truyền tai nhau rầm rộ, nữ chiến thần Vạn Vân sao? Cô ấy vốn dĩ có thể vào vị trí cuối cùng của thiên bảng, nhưng không biết vì lý do gì đã bị hủy bỏ. Cô ấy muốn dùng bia đá ngộ đạo để chứng minh bản thân chăng? Vì đã có tư chất thiên bảng, kích hoạt bia đá ngộ đạo chắc hẳn không phải vấn đề gì. Diệp Phong, hôm nay tôi sẽ cho anh thấy
Khoảng cách giữa anh và tôi rốt cuộc lớn đến mức nào? Tôi đã biết mà. Đại nhân nhà tôi nhất định có thể. Khảo hạch thất bại. Thiên phú không đủ. Xin hãy tiếp tục cố gắng. Chuyện này sao có thể như vậy được? Đại nhân nhà tôi thất bại rồi. Tôi còn tưởng là lợi hại lắm chứ, thì ra cũng chỉ đến thế thôi. Thảo nào tiệc đề cử bị hủy bỏ. Thì ra tư chất của cô ta căn bản là không đủ. Đại nhân, ngài không sao chứ? Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Tôi đã bỏ ra bao nhiêu nỗ lực, sao lại không có chút hiệu quả nào cả? Vân Nhi, cô đừng lo lắng. Có lẽ đã xảy ra chuyện ngoài ý muốn nào đó. Chẳng lẽ nào là bia đá ngộ đạo có vấn đề sao? Bia đá ngộ đạo là bảo vật truyền lại từ thời thượng cổ, bảo vật chí tôn, thì làm sao có thể sai sót được? Tôi đã nói từ lâu rồi. Sở dĩ cô có thể vào thiên bảng là vì tiểu địa qua đã nhường công lao cho cô. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Diệp Phong, người bớt ở đây vui sướng trên nỗi đau của người khác. Ngay cả đại nhân nhà tôi còn không thể kích hoạt được bia đá này, thì ngươi càng không thể kích hoạt được. Đúng vậy. Vân Nhi, ván cược này vẫn chưa thua. Chỉ là kích hoạt bia đá ngộ đạo thôi. Dễ như trở bàn tay. Khí thế này sao lại còn lợi hại hơn Vạn Vân? Người này là ai vậy? Sao chưa từng gặp bao giờ? Chẳng lẽ nào là cao thủ ẩn thế nào đó sao? Sợ mất mạng tôi rồi. Tôi còn tưởng thật là cái tên ốm yếu này sao có thể kích hoạt ngộ đạo thần bia chứ? Hắn ta chỉ là cố ý làm ra vẻ thần bí thôi. Diệp Phong, ngươi chẳng phải cũng vậy sao? Không kích hoạt được có tư cách gì mà sỉ nhục đại nhân nhà tôi? Vậy sao? Vẫn chưa kết thúc đâu. Chuyện gì vậy? Bia đá ngộ đạo này vẫn chưa khảo hạch xong sao? Không đúng, mọi người mau nhìn kìa. Bia đá ngộ đạo sáng rồi. Chẳng lẽ cái tên ốm yếu này thật sự có thể kích hoạt ngộ đạo thần bia? Chẳng lẽ hắn ta vẫn luôn giấu giếm thực lực? Thì ra hắn ta vẫn luôn đợi xem tôi làm trò cười. Chỉ sáng một vòng thôi mà. Điều này nói lên được điều gì? Nói lên rằng ngươi chỉ có bấy nhiêu tư chất có thể vào thiên bảng mà thôi. Đại nhân, vẫn chưa cần lo lắng. Chúng ta có Thẩm đại nhân. Thẩm đại nhân cũng là cường giả thiên bảng. Hơn nữa, có thể sáng 3 vòng. Đúng vậy. Lựa chọn của tôi chắc chắn không sai. Mười vòng. Lại là 10 vòng. Thiên phú hoàn mỹ. Đã bao lâu không xuất hiện rồi? Lần xuất hiện trước còn là điện chủ đại nhân tiền nhiệm. Xem ra Long Quốc ta lại sắp xuất hiện một vị cường giả chí tôn rồi. Chẳng lẽ tên bệnh hoạn này thật sự có tiềm năng cấp chí tôn sao? Chẳng lẽ hắn thật sự là điện chủ thần điện tiền nhiệm? Tiềm năng cấp chí tôn trên điện chủ tiền nhiệm. Cảnh cáo. Lỗi hệ thống. Cảnh cáo. Lỗi hệ thống. Cái này, tấm bia đá ngộ đạo này sao lại vỡ rồi? Làm sao mà làm được điều này? Chỉ có hai khả năng. Hoặc là do tiềm năng thiên phú của hắn đã vượt xa phạm vi khả năng chịu đựng của tấm bia đá ngộ đạo, hoặc là bị hỏng rồi. Chắc chắn là hỏng rồi. Hắn ta một tên đầy bệnh, làm sao có thể sở hữu thiên phú kinh người như vậy? Cũng có thể là hắn ta lén lút động tay động chân. Diệp Phong, ngươi đúng là hèn hạ. Ngươi vậy mà lén lút gian lận. Ngươi mắt nào thấy ta gian lận? Tấm bia đá ngộ đạo đều nổ tung rồi. Không phải ngươi động tay động chân thì còn có thể là gì? Đó là vì thiên tư thiên phú của ta nó không chịu nổi. Ngươi đúng là nực cười. Ngươi ở rể Vạn gia ta 6 năm. Ngươi có cái đức hạnh gì ta còn không biết sao? Ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ phế vật nhỏ bé mà thôi. Sao nào? Ngươi không chịu thua sao? Ta là nữ chiến thần Vạn gia. Nếu ngươi không gian lận, ngươi làm sao có thể thắng ta? Nói nhảm. Chưa nói đến việc tấm bia đá ngộ đạo có phải thật sự có vấn đề hay không. Từ biểu hiện của ngươi có thể thấy được Vạn Vân ngươi
hoàn toàn không phải đối thủ của Diệp Phong một chút nào. Ta đường đường là nữ chiến thần. Ta không bằng hắn. Ta lấy mạng hắn, chỉ cần một kiếm. Vạn Vân, Hình Vân gia các ngươi hiện tại không mấy lạc quan nhỉ? Thậm chí sắp bị loại khỏi hàng ngũ tứ đại gia tộc rồi đúng không? Đến lúc đó, Vân gia các ngươi còn có thực lực này sao? Thẩm đại nhân, ý của ngài là Vân gia đã suy tàn rồi sao? Ta nghe nói rằng Vân tiểu thư vì cái tên bệnh tật này mà cô ta đã từ chối cuộc hôn nhân với chiến thần Lý gia. Lý đại nhân bây giờ đang vô cùng tức giận đấy, đang chuẩn bị tìm Vân gia các ngươi để tính sổ đấy. Ngươi nói là vị chiến vương Lý gia Lý Thanh Hà mới 30 tuổi đã lọt vào thiên bảng thứ 2 sao? Diệp Phong này đúng là một tai họa, lại dám chọc giận đại nhân vật như vậy. Nếu không phải vì hắn, Vân gia các ngươi có rơi vào tình cảnh này không? Vân tiểu thư, cô chắc chắn thật sự muốn bảo vệ hắn sao? Chỉ là một Lý Thanh Hà còn con mà thôi, vẫn chưa thể động đến Vân gia được. Còn con, thực lực của Lý đại nhân khủng đến mức nào ngươi có biết không? Ta không thể tưởng tượng được. Hắn đối với ta mà nói chẳng qua chỉ là bại tướng dưới tay mà thôi. Bại tướng dưới tay? Ba ta là thiên bảng đệ nhất, hắn là thiên bảng thứ 2. Đương nhiên hắn không phải đối thủ của ba ta rồi. Hỗn xược, Lý đại nhân há lại là người mà các ngươi có thể phỉ báng sao? Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ không có tu vi, làm sao có thể so sánh với Lý đại nhân được? Diệp Phong, ngươi chẳng lẽ không có chút nào tự biết mình sao? Ngươi ngoài việc ở đây thể hiện tài ăn nói, ngươi còn có thể làm được gì nữa? Ngươi không có tự biết mình, là các ngươi thì có. Ngươi ngay cả tư cách lọt vào thiên bảng cũng không có, lấy đâu ra tư cách mà đánh giá ta chứ? Diệp Phong, Diệp Phong, ngươi chỉ là nhất thời đắc thế mà thôi. Ngươi còn muốn khoe khoang cả đời sao? Ta nói là sự thật. Cái gì gọi là khoe khoang chứ? Vậy nói như vậy, ngươi không coi Lý Thanh Hà ra gì cũng là thật sao? Là thật thì sao? Được, được lắm. Ngươi đúng là có gan đấy. Tôi hy vọng đợi một lát sau khi Lý đại nhân đến, anh vẫn còn cứng miệng như vậy. Diệp Phong, lời này nói ra có phải là quá bốc đồng rồi không? Thực lực của Lý Thanh Hà không thể xem thường đâu. Mẹ Vân Giao, mẹ cứ yên tâm đi, ba con là người lợi hại nhất. Diệp Phong, em biết anh là thiên bảng đệ nhất, nhưng đó cũng là thành tích huy hoàng của trước đây rồi. Hiện giờ tu vi của anh bị phong ấn, làm sao có thể đối đầu với Lý Thanh Hà đây? Chuyện này em không cần lo lắng. Em chỉ cần biết rằng chỉ cần có ta ở đây, không ai có thể động đến Vân gia. Diệp Phong, anh thôi bỏ đi. Ta vẫn nên nói với lão tổ một tiếng. Nếu Lý Thanh Hà thật sự muốn ra tay, lão tổ có lẽ có thể cứu anh. Lý Thanh Hà đến. Ta nói cho ngươi biết nhé, Lý đại nhân đã đến rồi đấy. Bây giờ nếu ngươi quỳ xuống cầu xin ta tha mạng, nói không chừng ngươi còn có một tia hy vọng sống sót. Ta đã nói rồi, hắn ta vẫn không động được đến ta. Ngươi có biết không, Lý đại nhân muốn diệt ngươi dễ như diệt chó vậy. Vậy sao? Vậy chúng ta hãy chờ xem. Đồ không biết sống còn. Ta xem ngươi còn có thể cứng miệng đến bao giờ. Lý Thanh Hà, chiến vương Long Quốc. Kính chào Lý đại nhân, tại hạ Thẩm Lam Sơn, chú là cung phụng của thần điện Thẩm Kinh Thiên. Chúng ta đã gặp nhau trước đây rồi. Thì ra là cháu của tiểu Thẩm. Có chút ấn tượng. Cảm ơn chú vẫn còn nhớ đến con. Ngươi tìm ta có chuyện gì? Lý đại nhân, ngài có lẽ không biết đâu, vừa nãy có kẻ ở đây nói năng ngông cuồng, thách thức uy danh của ngài. Ta đã cố gắng hết sức khuyên ngăn, nhưng hắn ta sống mất cũng không nghe. Hắn ta còn nói rằng ngài là kẻ bại trận dưới tay hắn. Lại có chuyện như vậy sao? Ngoài ra, hắn ta và vị hôn thê của ngài, tiểu thư Vân Giao, còn đi lại rất thân mật. Thật vô lý. Dám tơ tưởng đến nữ nhân của ta, lại còn dám coi thường uy nghiêm của ta. Ta muốn xem là kẻ nào to gan như vậy. Chính là hắn ta. Xin Lý đại nhân ra tay trấn áp. Thì ra là anh. Đại nhân, ngài quen hắn sao? Đâu chỉ là quen biết, hắn ta vẫn luôn là thần tượng của ta. Thần tượng? Lý đại nhân, ngài có phải nhầm lẫn rồi không? Hắn ta chỉ là một kẻ tay không tấc sắt, không có chút sức lực nào. Làm sao hắn ta có thể là thần tượng của ngài được? Lý đại nhân, ngài đây là... Ngươi là cái thá gì mà cũng dám sỉ nhục thần tượng của ta? Nếu hắn là phế vật,
Vậy tôi là cái thá gì? Tôi không có ý đó, đại nhân. 6 năm trước, tôi lần đầu tiên bị người khác đánh bại, khiến tôi có cảm giác thất bại sâu sắc. Nhưng tôi không hề vì thế mà nản lòng. Ngược lại, coi hắn là thần tượng của tôi, mục tiêu theo đuổi cả đời. 6 năm trước, Lý đại nhân chính là thiên bảng thứ hai. Người có thể đánh bại hắn chỉ có thiên bảng đệ nhất. Chẳng lẽ? Đúng vậy, người đó chính là hắn, điện chủ thần điện tiền nhiệm Diệp Phong. Cái gì? Người này chính là người thần bí khó lường đó, điện chủ thần điện tiền nhiệm. Điện chủ? Chẳng phải hắn đã sớm mất tích rồi sao? Hèn gì, thực lực và thiên phú của hắn, ngay cả bia đá ngộ đạo cũng không thể lĩnh ngộ thấu đáo. Hóa ra là nhân vật truyền kỳ đó. Hóa ra hắn thật sự có thực lực như vậy. Hắn vẫn luôn ẩn giấu. Tôi căn bản không bằng hắn một chút nào. Đại nhân, không phải vậy đâu. Chắc chắn có hiểu lầm gì đó ở đây. Lý đại nhân, ngài có nhầm lẫn gì không? Hắn chỉ là một tên phế vật. Sao hắn có thể là thần tượng của ngài được chứ? Vừa nãy là cậu bảo tôi đi trấn áp hắn. Không có đại nhân. Cái này tôi không biết. Hôm nay ta muốn cùng ngươi có một trận đấu sinh tử. Ngươi có dám nhận chiến không? Đây chính là uy áp của thiên bảng thứ hai sao? Thật đáng sợ. Đắc tội Lý đại nhân rồi. Diệp Phong hôm nay mất mạng chắc rồi. Diệp Phong, cho dù ngươi trước đây có huy hoàng đến mấy, bây giờ cũng chỉ là một con cừu non mặc người lấy thịt mà thôi. Điều này cũng chứng tỏ lựa chọn của ta không sai. Lý Thanh Hà, đại hội võ đạo từ trước đến nay luôn là dừng lại đúng điểm. Chẳng lẽ ngươi muốn làm trái quy tắc sao? Thực lực quyết định tất cả. Chỉ có kẻ mạnh mới có thể đặt ra quy tắc. Ở đây, quy tắc của ta chính là quy tắc. Lý Thanh Hà, ngươi làm như vậy chẳng lẽ không sợ bị thần điện trừng phạt sao? Hắn đã không còn là điện chủ thần điện nữa rồi. Huống hồ, khi ta giành được thiên bảng đệ nhất, thần điện sẽ lấy ta làm chủ. Diệp Phong, bây giờ ta đủ để ngươi coi trọng chưa? Trên đời này, ngươi có thể khiến ta coi trọng không nhiều, nhưng rất tiếc, trong đó không có ngươi. Ngươi dám khinh thường ta sao? Ngươi còn tưởng mình là thiên bảng đệ nhất đó sao? Không được làm hại ba tôi. Thiếu niên chí tôn. Diệp Phong, đây chính là chỗ dựa của ngươi sao? Nhưng chỉ dựa vào cô ta để đối phó với ta vẫn còn xa mới đủ phải không? Phán Quy, không sao đâu. Ba, tin tưởng ba. Sao vậy? Đã nhìn ra khoảng cách giữa ngươi và ta. Muốn từ bỏ rồi sao? Nếu đã vậy, ngươi cố chấp muốn thách đấu ta. Được, vậy ta cho ngươi cơ hội này. Cái tên ống yếu này sao dám nhận lời thách đấu của Lý đại nhân? Hắn tuy là thiên bảng đệ nhất trước đây, nhưng bây giờ đã mất hết tu vi rồi. Nhận lời thách đấu chẳng khác nào là nộp mạng. Dù sao thì cũng mất mạng. Chắc là hắn chỉ muốn mất mạng một cách thể diện hơn. Nào ngờ hành vi hiện tại của hắn cũng giống như kẻ tiểu nhân nhảy nhót vậy. Diệp Phong, ngươi đừng đồng ý hắn. Ta đã phái người đi thông báo cho lão tổ và điện chủ Long Tình rồi. Đợi họ đến chắc là có thể bảo vệ được vô sự. Ta cũng muốn xem thử hắn những năm nay có tiến bộ hay không. Diệp Phong, ngươi quả nhiên không làm ta thất vọng. Ta tôn trọng ngươi. Ta sẽ để ngươi mất mạng một cách đàng hoàng. Đến đây chiến. Một người là thiên bảng hạng 2, chỉ kém một bước là có thể đột phá đến cảnh giới chí tôn của cường giả đỉnh phong thiên nhân. Còn người kia mặc dù nói là thiên bảng hạng nhất, nhưng lại không có chút tu vi nào. Trận chiến này không hề có chút hồi hộp nào. Không ngờ thần chủ tiền nhiệm lại sẽ kết thúc theo cách này. Thật khiến người ta phải thở dài tiếc nuối. Diệp Phong, ta chờ cơ hội này đã tròn 6 năm. Hôm nay ta muốn ở trước mặt các cường giả thiên bảng đánh bại ngươi, chứng minh rằng ta mới là thiên bảng hạng nhất. 6 năm trước ta có thể đánh bại ngươi, hôm nay cũng có thể làm được. Toàn thân ngươi chỉ có miệng là cứng nhất. Không biết đợi ngươi mất mạng rồi còn có thể cứng được nữa không? Chỉ tiếc là ngày đó ngươi nhất định sẽ không nhìn thấy. Bớt nói nhảm đi, nộp mạng đi. Đừng mà. Quỳ xuống.
Đây là chuyện gì thế này? Sao có thể chứ? Tu vi của ngươi không bị phong ấn. Ngươi giả vờ. Tu vi của ta đúng là đã bị phong ấn, nhưng rất tiếc, cách đây không lâu đã được giải phong. Cho dù giải phong, ngươi cũng không thể nào mạnh đến mức này. Rốt cuộc ngươi đã dùng thủ đoạn gì? Là ngươi quá yếu. Không thể nào. Ta là rồng trong loài người, chỉ kém một bước là có thể đạt đến cảnh giới chí tôn. Ta muốn ngươi mất mạng. Cho dù là chí tôn, trước mặt ta cũng phải cúi đầu xưng thần. Quỳ xuống. Lý đại nhân vậy mà đã bị đánh bại, lại còn thua thảm hại đến thế. Điều này không thể nào. Đây chính là thực lực của thiên bảng hạng nhất sao? Đơn giản là một vực sâu không thể vượt qua. Chúng ta đã trách lầm hắn rồi. Một cường giả như vậy, nếu ở Vạn gia chúng ta làm sao có thể không quật khởi chứ? Bây giờ, ngươi có phải là đối với hành vi trước đây cảm thấy hối hận không? Diệp Phong, thì ra những năm nay ngươi vẫn luôn che giấu thực lực. Đây mới là thực lực chân chính của ngươi. Là do ngươi chưa bao giờ quan tâm đến ta. Chỉ cần ngươi quan tâm hơn một chút thì làm sao có thể đến bây giờ mới biết được. Vậy nên ngay cả chuyện năm đó cũng là ta cưỡng ép. Năm đó ngươi bị mị độc quấn thân, thần trí không rõ ràng, chỉ có ta mới có thể cứu ngươi. Không ngờ ngươi lại. Nhưng mà tất cả những điều này cũng là nhờ có ngươi, nhờ có ta. Nếu không phải sự lạnh lùng vô tình của ngươi, ta lại sao có thể khí huyết công tâm, dẫn đến tu vi giải phong trước thời hạn, thậm chí đột phá tâm cảnh, tiến thêm một tầng cao hơn. Bây giờ ngươi còn cảm thấy ta và Phán Quy là gánh nặng, chỉ làm vướng víu ngươi không? Tất cả những điều này đều là do ta Vạn Vân tự chuốc lấy. Nếu không phải ta tâm cao khí ngạo, thì sao lại sa sút đến bước đường này? Chuyện đã đến nước này, cũng chẳng còn gì đáng nói nữa. Phán Quy, chúng ta về nhà thôi. Vâng, mẹ Vân Giao, chúng ta về nhà thôi. Khoan đã. Giữa ngươi và ta còn có thể cứu vãn được không? Mọi chuyện dừng lại ở đây. Gương vỡ khó lành. Giữa ngươi và ta thanh toán triệt để. Từ nay về sau không gặp lại nhau.